Thì để chuyển cái hình từ card nhớ sang điện thoại thì mình sẽ cần một cổng Lightning đối với iPhone. Thì cổng này sẽ là mua riêng, shop cho tặng mình cái đầu chuyển thôi. Khi mà mình mua máy chụp hình mini, thẻ nhỏ thì mình sẽ gắn vào đây, và lớn mình gắn bên đây. Ví dụ như đây cái thẻ nhỏ nha. Rồi. Sau đó gắn vô iPhone, sẽ sáng đèn lên báo là đã nhận, và mình tìm cái app là tag. Sau đó nó sẽ được xuất hiện ở đây, nó sẽ chép được hình. Từ máy chụp hình qua. Gì đấy? Để đọc hình nhớ, để đọc ảnh từ điện thoại đó. Ok.